Hello, chào mừng các bạn đã đến với video hướng dẫn cách sử dụng bộ Visual Master Kit của Trạm Xây Kênh ở trên điện thoại. Thì rất nhiều những bạn muốn là bên mình làm trên điện thoại thì đây là video hướng dẫn nhé. Và nếu các bạn còn chưa kích hoạt được thì hãy nhắn tin cho đội ngũ của Trạm Xây Kênh để kích hoạt cái bộ này. Và cách kích hoạt rất đơn giản thôi, đó chính là các bạn sẽ vào cái hòm mail của mình. Nó sẽ có một cái mail gửi đến bạn là gì ạ? Ví dụ là Hà Phương đã mời bạn vào cái bộ Visual Master Kit này. Các bạn ấn vào cái mail này và các bạn ấn vào cái phần là gì ạ? Đi đến trang là xong. Các bạn chọn là Chrome. Và khi mà đến đoạn này chúng ta sẽ ra một cái trang Notion ở trên cái phiên bản là web. Thì cơ bản là dùng trên web này cũng được, nhưng mà mình khuyến nghị các bạn nên là dùng ở trên app của Notion. Thì cách rất đơn giản là chúng ta sẽ vào App Store, với iPhone sẽ vào App Store và chúng ta sẽ tải một cái app nó có tên là Notion về. Thì các bạn hãy đăng nhập và login cái tài khoản của mình vào, cái Notion của mình vào. Và ở đây mình đã tải rồi thì mình ấn mở là xong. Và khi mình ấn mở thì khi mà các bạn đã được click ở trên nền tảng web như này rồi, tức là các bạn đã được kích hoạt rồi, thì nó sẽ hiện ngay ở trong cái phần Notion ở trên máy tính cho các bạn, và các bạn rất dễ dàng có thể là truy cập được. Và nếu các bạn không truy cập được ấy, các bạn hãy ấn vào cái phần này phía trên này là cái phần chọn workspace này, thì các bạn chọn vào cái Henry này, Henry Notion là ok nhé. Rồi, thì ở đây nó sẽ ra được một cái cục như thế này, chúng ta ấn vào đây, rất đẹp đúng không ạ? Ở đây thì có một cái video hướng dẫn ở trên PC này, cái phần quà tặng 45 phục Mario này, và phần rất là quan trọng tiếp theo đó chính là cái quy tắc và bản quyền. Ở đây thì bên mình có để rất là kỹ những cái vấn đề về sở hữu tuệ này, những cái vấn đề mà chúng ta bắt buộc cần tuân thủ này, nghiêm cấm kinh doanh này, nghiêm cấm chia sẻ tài nguyên này, giới hạn với những dịch vụ là agency này. Và tiếp theo nữa là đặc quyền khi mà các bạn tham gia những cái nhóm kín, và cái chế tài xử phạt khi mà các bạn có thể là vi phạm những cái điều kiện ở bên mình. Thì các bạn hãy đọc kỹ nhá, để chúng ta có thể nắm bắt được và tránh cái việc chúng ta lỡ may chúng ta lại mắc phải thì nó rất là không hay. Và cái điều số 4 là chính sách bảo vệ cộng đồng. Thì bọn mình có thêm một cái phần nữa là tố giác nhận thưởng này, cũng rất là hay nhá. Nếu mà ai tố giác được thì được hoàn là 100% luôn. Ok. Rồi, ở đây nó sẽ là cái phần chính nhất là cái phần là bộ Visual Master Kit Visual AI này, đúng không ạ? Và đây bên mình đã để rất là đầy đủ chi tiết tất cả những cái bộ ở trên này rồi. Và nếu mà chúng ta dùng ở điện thoại sẽ dùng như thế nào? Chúng ta sẽ ấn vào cái bộ cover này đi, ấn thử nhá, ấn cover này đi. Rồi, nó sẽ hiện ra một cái đường link này, Visual Master Kit này, ấn vào đây này. Ngay lập tức nó sẽ nhảy sang cái Canva ở trên điện thoại của các bạn. Và hãy nhớ là các bạn sẽ cần là cài app Canva ở trên máy tính nhé, cài app Canva ở trên điện thoại nhé, để chúng ta có thể sử dụng được. Còn nếu mà chúng ta chưa cài app thì nó sẽ không nhảy ra được như này đâu. Và hãy ấn một cái phần là cái ngôi nhà này, không phải, ấn lại này. Chúng ta sẽ ấn vào cái phần nào đây, ấn vào phần 3 chấm này, đúng không? Và ấn vào cái phần là gì ạ? Tạo bản sao các bạn nhé, tạo bản sao này. Rồi, chúng ta sẽ chọn vào cái ok. Rồi bây giờ mình thử nhá, mình thử này, ấn vào đây này. Đó, ok chưa? Là mình hoàn toàn đã có thể là chỉnh sửa được cái file này rồi. Nhớ nhá, nhớ ấn vào phần là tạo bản sao các bạn nhé. Ok chưa ạ? Rồi, quay trở lại với Notion này. Đây nhá, các bạn có thể là tạo bản sao cho tất cả những cái file này về để dùng nhá. Quay trở lại với cái phần ở tiếp theo này, chúng ta sẽ có cái phần là bài game siêu thu hút này. Thì đây là cái phần bonus thêm của bên mình, các bạn có thể là đọc kỹ phần này để có cái bài game cho mình nhá. Và tiếp tục nữa là chúng ta sang một cái phần là gì ạ? Cẩm nang lột xác này. Thì đây cũng là cái rất hay. Đây chính là cái tâm nguyện của bên mình, đó là gì? Chúng ta hãy làm sao đó chuẩn hóa tất cả cái mặt tiền ở trên cái Facebook của mình để nó trở thành một cái gọi là gì ạ? Mặt tiền triệu đô, đúng không? Bao gồm là gì ạ? Biển quảng cáo, tức là avatar và cover, cộng thêm là gì ạ? Link bio này,
các cái đường link thông tin cá nhân và công việc này. Tiếp tục nữa là những cái mã màu này, để làm sao chúng ta có một cái màu sắc nó thật sự là chuyên nghiệp này. Và tiếp theo nữa là số 5 là chuẩn hóa cái format hiển thị và định vị cho mình cái phong cách, đúng không ạ? Bước 6 là chuẩn hóa cái story này. Đấy. Rồi bước 7 này dọn rác này. Đấy. Ok chưa ạ? Và đó là toàn bộ những cái gì có trong cái bộ Visual Master Kit này.